Trong cuộc sống, chúng ta thường phải đối mặt với nhiều khó khăn, thử thách và những tình huống tưởng chừng như không thể vượt qua. Vậy điều gì giúp con người duy trì tinh thần, kiên trì và đạt được mục tiêu? Đó chính là chữ nhẫn, một phẩm chất quý báu và cần thiết để dẫn lối đến thành công. Chữ nhẫn không chỉ đơn thuần là sự chịu đựng hay nhẫn nhịn, nó còn chứa đựng sự kiên trì, khả năng kiềm chế cảm xúc và biết chờ đợi thời điểm thích hợp để hành động. Trong văn hóa phương Đông, chữ nhẫn đã từ lâu được coi là một bí quyết thành công. Các bậc thánh hiền và những nhà lãnh đạo vĩ đại đều thấu hiểu và vận dụng chữ nhẫn để vượt qua khó khăn và xây dựng sự nghiệp vững bền. Chúng ta hãy cùng khám phá ý nghĩa sâu xa của chữ nhẫn, lý do tại sao nó được coi là bí quyết thành công của cổ nhân và cách chúng ta có thể áp dụng phẩm chất này trong đời sống hiện đại. Liệu thành công có phải chỉ đến từ tài năng hay còn từ sự nhẫn nại? Hãy cùng nhau tìm hiểu trong video hôm nay. Làm người nhất định phải tu dưỡng đức tính nhẫn nại mới có thể thành công. Cổ ngữ có câu, nhẫn nhịn cơn giận nhất thời, tránh được mối lo trăm ngày. Người xưa rất coi trọng và đề cao sự nhẫn nại trong quá trình tu dưỡng nhân cách, đặc biệt trong Nho gia, Đạo gia và Phật gia. Sự vô vi của Đạo gia, lòng từ bi của Phật gia và đức nhẫn của Nho gia đều chứa đựng những nội hàm sâu sắc về chữ nhẫn. Trong kinh điển của Nho gia, Thượng Thư ghi lại lời Chu Thành Vương căn dặn quần thần rằng phải nhẫn nhịn mới có thể thành công, có khoan dung thì đức mới lớn. Chu Công cũng nhắc nhở Chu Thành Vương, khi bị người khác oán hận và trách mắng, cần phải nghiêm túc kiểm điểm đức hạnh của mình. Con người nhất định phải có tâm nhẫn nại thì mới có thể làm thành được mọi việc, và chỉ khi khoan dung, đạo đức mới được nâng cao. Khổng Tử trong Luận Ngữ từng dạy, việc nhỏ không nhẫn được thì hỏng việc lớn. Người quân tử không tranh giành, nghiêm cẩn mà không tranh. Lão Tử giảng về một khía cạnh khác của nhẫn là vô vi, không tranh giành. Ông nói, thiên đạo không tranh mà được, không nói mà người tự theo. Nước là ví dụ tốt về sự mềm dẻo và bao dung, nó ban phúc cho vạn vật mà không tranh giành. Sự vật phù hợp với quy luật tự nhiên không tranh đấu, khéo lùi mà lại chiến thắng. Phật giáo thì nhấn mạnh chữ nhẫn trong lục độ vạn hạnh, coi đó là một đức tính đứng đầu. Nhiều câu chuyện về Đức Phật và các vị Bồ Tát, La Hán đều thể hiện sự nhẫn nhịn siêu việt, vượt qua mọi mâu thuẫn. Nhẫn nhịn không chỉ giúp trả nợ nghiệp đời trước mà còn là con đường thăng hoa. Quẻ Tồn trong Chu Dịch nói rằng, sơn hạ hữu trạch tổn, quân tử dĩ trừng phẫn, chất dục, nghĩa là dưới núi có đầm là Quẻ Tồn. Người quân tử học cách chế ngự cơn giận, kiềm chế ham muốn của mình. Trong tả truyện cũng viết, một khi thẹn mà không nhẫn được, chẳng phải sẽ hổ thẹn cả đời sao? Từ xưa đến nay, bậc đế vương nhờ đại nhẫn mà được thiên hạ, tướng lĩnh nhờ nhẫn mà được lâu dài, thương nhân nhờ nhẫn mà phú quý, và người thường cũng nhờ nhẫn nhịn mà trải nghiệm nhân sinh. Chữ nhẫn là sự kết hợp giữa chữ tâm tim và chữ nhận, lưỡi dao. Điều này thể hiện ý nghĩa sâu sắc rằng nhẫn là giữ cho trái tim không tổn thương dù bị dao kề vào. Để vượt qua thử thách, cần có lòng dũng cảm và trí tuệ. Tuy nhiên, nhẫn cũng có nhiều cấp độ, tiểu nhẫn, đại nhẫn và nhẫn của người trí tuệ. Người tiểu nhẫn cầu yên ổn, như câu nói, một điều nhịn là 9 điều lành. Tuy khó đạt đến cảnh giới cao như biển rộng nạp trăm sông, nhưng ít nhất cũng có thể chấp nhận ưu điểm và khuyết điểm của người khác. Một người có lòng khoan dung sẽ khiêm tốn và biết nhường nhịn. Trong gia đình, nếu một người nhẫn thì gia đình hòa thuận. Giữa bạn bè, nếu biết nhường nhịn thì không chuyển bạn thành thù. Câu chuyện Ngõ 6 thước của đại học sĩ Trương Anh thời Khang Hy là minh chứng cho sự nhường nhịn. Khi hàng xóm và gia đình tranh giành đất đai, thay vì dùng chức quyền, Trương Anh đã viết thư khuyên gia đình nhường 3 thước đất. Câu thơ ông viết, viết thư ngàn dặm bởi tường cao, nhường 3 thước đất có hại gì. Hàng xóm biết chuyện, vô cùng hổ thẹn, cũng nhường ra 3 thước đất. Từ đó, câu chuyện Ngõ 6 thước trở thành giai thoại truyền đời. Trương Anh thấu hiểu đạo lý, hiểu được sự khoan dung và nhường nhịn. Chính chữ nhường này đã làm nên tấm gương sáng cho người đời sau, giúp danh tiếng của Trương Anh lưu truyền mãi mãi. Do đó, có thể nói rằng tiểu nhẫn hiện diện ở khắp mọi ngóc ngách của cuộc sống. Cái nhẫn của tiểu nhẫn giúp tạo ra một trạng thái sinh mệnh mà con người trong xã hội có thể chung sống hòa thuận và hài hòa. Về đại nhẫn, một câu chuyện nổi tiếng là về Hàn Tín.
người đã trở thành công thần khai quốc của nhà Hán và là đại tướng quân bách chiến bách thắng, dụng binh như thần. Khi còn trẻ, Hàn Tín thường mang theo thanh bảo kiếm bên mình. Một ngày nọ, trên phố xá đông đúc, một kẻ vô lại chặn đường Hàn Tín và thách thức: "Nếu ngươi gan dạ, hãy chặt đầu ta đi." Gã vô lại vươn cổ ra, và khi Hàn Tín không phản ứng, hắn tiếp tục khiêu khích: "Nếu ngươi không chặt đầu ta thì hãy chui qua háng ta." Hàn Tín nhận ra rằng giết gã chỉ gây thêm rắc rối, nên anh bình tĩnh chui qua háng, mặc kệ tiếng cười chế giễu của mọi người xung quanh. Hành động này đã trở thành biểu tượng của đại nhẫn. Người đại nhẫn, như Hàn Tín, có chí lớn và mục tiêu xa hơn, nên những xúc phạm hay nhục nhã tạm thời không ảnh hưởng gì đến họ. Trong Luận Ngữ, Khổng Tử từng viết: "Việc nhỏ không nhẫn được thì hỏng việc lớn." Ý nghĩa của đại nhẫn là như thế. Nhìn vào cách người ta nhẫn nhịn, ta có thể đoán được tầm vóc và chí hướng của họ lớn đến đâu. Những câu chuyện về đại nhẫn là như hòn đá thử lòng đối với những người mang chí lớn. Đối với họ, nhẫn không phải là sự yếu đuối, mà là một biện pháp, một quá trình để đạt được mục tiêu cao cả. Cái nhẫn của người đại nhẫn thường là do trí tuệ điều khiển, không phải do tính cách dễ dãi. Người đại nhẫn không nhẫn để cầu yên ổn, mà để thành công và thành tựu sự nghiệp lớn. Trong dân gian cũng có câu: "Có khi nhẫn để xoay vần, thiên thời, địa lợi, nhân tâm hiệp hòa." Người đại nhẫn hiểu rõ con đường mình đi, mục tiêu cần đạt, và dùng chữ nhẫn để xoay chuyển tình thế, chờ đợi cơ hội phù hợp để thành công. Vậy, cái nhẫn của người trí tuệ là gì? Có một câu chuyện kể về một thiền sư nổi tiếng ở Nhật Bản, được mọi người kính trọng. Một ngày nọ, một thiếu nữ con nhà gia giáo bị phát hiện mang thai, và vì sợ hãi, cô đã đổ lỗi cho vị thiền sư là cha của đứa bé. Dân làng cùng gia đình cô gái kéo đến am của thiền sư, mắng chửi và nhục mạ ông. Thay vì phản ứng, thiền sư chỉ mỉm cười và đáp: "Thế ư?" Khi đứa bé ra đời, gia đình cô gái mang nó đến giao cho thiền sư. Ông nhận lấy và nuôi nấng đứa bé như con ruột, chấp nhận mọi lời đàm tiếu. Nhiều năm sau, cô gái thú nhận sự thật rằng cha của đứa bé là một chàng trai trong làng. Dân làng cảm thấy hổ thẹn và đến xin lỗi thiền sư. Nhưng thiền sư chỉ mỉm cười và lại nói: "Thế ư?" Câu chuyện này minh họa cho cái nhẫn của người trí tuệ. Để nhẫn nhịn được, trước tiên cần có tâm thái đúng đắn. Nếu không có lòng khoan dung, sự nhẫn nại sẽ đầy dằn vặt và uất ức. Nhưng nếu biết lấy nhẫn làm niềm vui, cuộc sống sẽ trở nên ung dung, tự tại hơn. Những nghịch cảnh xảy ra trong cuộc sống sẽ không còn làm ta khổ sở, và khi đã đạt đến cảnh giới cao của sự nhẫn, tâm hồn sẽ thanh thản và thăng hoa. Chữ nhẫn được cấu tạo từ chữ tấm và chữ nhận, lưỡi dao, ngụ ý rằng phải giữ cho trái tim bất động trước nghịch cảnh. Cái khó nhất của nhẫn là làm sao không để lòng dao động dù hoàn cảnh có khó khăn đến đâu. Khi đã luyện nhẫn đến mức không còn oán hận hay đau khổ, thì trong lòng ta sẽ sinh ra một đóa sen thanh tịnh, tỏa hương thơm ngát giữa nghịch cảnh. Nhưng càng khó chịu, tâm càng dao động và náo loạn, thì con dao đâm càng đau, càng thê thảm. Vì vậy, việc giữ được tâm bình hòa, tĩnh lặng trước mọi sự vật, được mất trước mọi nhân tình thế thái nóng lạnh của đời người, không phải là điều dễ dàng. Xem ra chữ tâm và chữ nhẫn thực sự rất gần gũi. Người có tâm đại nhẫn với 4 phẩm chất đáng quý sẽ ắt thành công trong cuộc đời. Một người có tâm đại nhẫn sẽ có thể tạo dựng được đại nghiệp. Trong thời kỳ đầu, khi Hoài Quân mới thành lập, Lý Hồng Chương đã cử 3 nhân tài đến bái kiến Tăng Quốc Phiên. Tăng Quốc Phiên nhìn thấy họ nhưng không lập tức đến gặp, mà chỉ đứng ở một góc khuất để quan sát. Sau nửa giờ, ông phát hiện 2 trong số 3 người bắt đầu có vẻ sốt ruột, không thể chờ đợi lâu hơn. Một người liên tục nhìn xung quanh, xem xét đồ đạc trong phòng, còn một người khác tuy ngồi yên một chỗ nhưng thần sắc lại tỏ ra khó chịu. Chỉ có một người vẫn giữ thần sắc điềm tĩnh, dáng vẻ bên ngoài tuy bình thường nhưng lại toát lên sự tự tin khác biệt, hai tay chắp sau lưng, mắt nhìn vào không trung, không có chút dấu hiệu vội vã. Sau khi quan sát kỹ lưỡng, Tăng Quốc Phiên nói với Lý Hồng Chương: 3 người ông tiến cử chỉ có một người có tố chất, có đại căn và có thể dùng cho việc lớn. Lý Hồng Chương ngạc nhiên hỏi: làm sao thầy biết được? Tăng Quốc Phiên cười và nói: người làm việc lớn, điều quan trọng nhất là phải có tâm đại nhẫn. Trong 3 người, chỉ có một người có tâm nhẫn nại và ắt sẽ thành đại nghiệp. Thực tế sau đó đã chứng minh Tăng Quốc Phiên hoàn toàn chính xác.
Người mà ông nhắm trúng chính là Lưu Minh Chuyển, người sau này trở thành một trong những danh tướng của Hoài quân, lập được nhiều công lớn trong cuộc chiến Trung Pháp. Người có tâm đại nhẫn khi đối diện với những việc lớn sẽ có sự bình tĩnh. Tăng Quốc Phiên từng nói rằng yêu cầu đầu tiên của một người làm quan là phải có tâm nhẫn nại. Thật ra, điều này không chỉ áp dụng cho người làm quan, mà bất kỳ ai làm bất kỳ công việc gì cũng cần phải có sự nhẫn nại. Nhẫn nại chính là một dạng tu dưỡng và là yếu tố vô cùng quan trọng trong việc đối nhân xử thế. Người có tâm nhẫn nại có thể bao dung những điều không như ý trong cuộc sống, không ngại phiền phức và kiên trì đến cùng. Có câu, nhẫn được vạn sự phiền, nhẫn được sự yên. Người có tâm nhẫn nại có thể kiểm soát được bản thân, loại bỏ tạp niệm, tiêu trừ phiền não và duy trì sự bình tĩnh. Cổ nhân thường nói, khi gặp phải những chuyện lớn, nếu có được sự bình tĩnh, giữ cho tâm không loạn, không hoảng sợ, thì đó chính là người có tâm nhẫn nại. Khi gặp chuyện nguy hiểm, cấp bách, nếu oán trời trách đất, hận người khác thì sẽ không có cách giải quyết. Chỉ có bình tĩnh, suy xét kỹ lưỡng và xử lý cẩn trọng mới là cách tốt nhất. Nếu tâm loạn, việc ắt sẽ rối và đại cục sẽ bị phá hỏng. Người có tâm nhẫn nại trong việc đối đãi với người khác luôn có lòng độ lượng. Người có tâm nhẫn nại sẽ kết nối với thiện duyên. Một lần, Tăng Quốc Phiên nhận được một lá thư từ em trai là Tăng Quốc Thuyên, trong đó nói rằng: giờ đây em phải sống cùng những kẻ tiểu nhân, lòng làm sao có thể vui được. Tăng Quốc Phiên hồi đáp rằng: làm người không nên thiếu nhẫn nại, nếu không thì sau này sẽ khó hòa hợp với người khác. Người có tâm nhẫn nại mới có thể bao dung, hòa hợp với mọi người trong thế gian. Thế gian rộng lớn, kỳ hoa dị thảo, muôn loài cùng đua nở, người trong thiên hạ đa dạng, kiểu người nào cũng có. Do đó không nên chỉ chọn những người có cùng chí hướng để kết giao, mà nên học cách nhẫn nại với những người khác biệt. Người có tâm nhẫn nại sẽ có lòng khoan dung độ lượng với những điều không vui. Có câu, trên đời 10 phần thì có đến 7 đến 8 phần không như ý. Làm người thường phải đối mặt với những điều trái ý, không thuận lòng. Điều quan trọng là biết điều phối, xử lý và thích nghi với hoàn cảnh. Nhẫn nại không chỉ đơn thuần là một đức tính, mà còn là một nghệ thuật tu dưỡng, giúp con người biết khoan dung, độ lượng. Câu chuyện về Tư Mã Ý. Tư Mã Ý trong Tam Quốc được đánh giá là vua của sự nhẫn nại. Ông là trọng thần trong 4 đời quân chủ nhà Tào Ngụy. Ngay từ đầu, Tào Tháo đã nhận ra mối đe dọa tiềm ẩn từ Tư Mã Ý. Tuy nhiên, đến những năm cuối đời, Tào Duệ đã giao phó cho ông trách nhiệm quan trọng. Tư Mã Ý đã nhẫn nại giấu mình suốt 50 năm để chứng minh là một trung thần. Cuối cùng, khi đã ngoài 70 tuổi, ông mới nắm được quyền lực lớn và đã thực hiện chiến lược đánh bại nhà Tào Ngụy, lập ra nhà Tấn. Trong một lần cuối cùng, Gia Cát Lượng đưa quân ra Kỳ Sơn để đánh Ngụy. Tư Mã Ý nhận thấy mình không phải là đối thủ của Gia Cát Lượng, nên đã cố thủ không giao chiến. Tuy nhiên, Gia Cát Lượng đã lừa được Tư Mã Ý bằng cách thông báo rằng quân thục đang cất lương thực trên núi. Tư Mã Ý quyết định tấn công núi để cướp lương, nhằm ép Gia Cát Lượng phải rút lui. Trong khi quân thục chuẩn bị hỏa công để tiêu diệt quân Ngụy, một cơn mưa lớn bất ngờ đổ xuống, cứu toàn bộ quân Ngụy. Tư Mã Ý rút quân về bờ nam sông Vị Thủy, ra lệnh cho các tướng không được ra đánh, mà kiên nhẫn cố thủ trong thành. Gia Cát Lượng sau đó đã dùng mọi cách để khiêu khích và hạ nhục quân Ngụy. Ngụy có nhiều tướng nhưng họ không thể chịu nhục được và muốn quyết một phen đánh với quân thục. Tuy nhiên, Tư Mã Ý không đồng ý và quyết định cố thủ trong thành. Tư Mã Ý biết rằng quân thục hành quân từ xa, việc tiếp tế sẽ rất khó khăn. Chỉ cần cố thủ, quân thục sẽ hết lương thực và phải rút về. Đây gọi là lấy tĩnh chế động, không đánh khi kẻ địch đang có lợi thế, mà chỉ đánh khi quân mình có lợi thế. Đợi thời cơ đến, có thể chuyển bại thành thắng, tuyệt đối không manh động làm hỏng đại sự. Đó chính là tài nghệ của người sử dụng binh. Tuy nhiên, để thực hiện kế hoạch này, cần phải có sự nhẫn nại. Khi bị mắng nhiếc, Tư Mã Ý không bị lay động. Gia Cát Lượng đã gửi khăn yếm và bộ đồ phụ nữ cho Tư Mã Ý cùng với một lá thư. Trong thư, Gia Cát Lượng chế nhạo Tư Mã Ý là đại tướng thống lĩnh quân Trung Nguyên không dám mặc giáp, cầm gươm mà chỉ ngồi núp trong hang để tránh đao mũi tên, giống như đàn bà. Gia Cát Lượng còn yêu cầu Tư Mã Ý nếu không dám ra đánh thì phải lạy 2 lạy mà nhận lấy. Hoặc nếu có chí khí thì phải viết vào giấy hẹn thời gian ra giao chiến. Thời đó, phụ nữ thường không tham gia chính sự, chỉ giữ gìn gia đình.
Việc gửi đồ của phụ nữ cho Tư Mã Ý là một sự sỉ nhục lớn mà không ai có thể chịu đựng. Người xưa có câu, sĩ khả sát bất khả nhục, nghĩa là kẻ sĩ thà chết chứ không chịu nhục. Tư Mã Ý có thể chịu nhục thêm một lần nữa, nhưng các tướng sĩ khác không thể chịu thêm được, họ muốn ra trận ngay lập tức. Tư Mã Ý đã xin vua giữ thành không đánh, và giờ đây ông phải nhắc lại với các tướng rằng ta không phải muốn chịu nhục, mà là vì thiên tử đã ra chỉ thị không cho ra đánh. Nếu ta khinh động thì sẽ trái với quân lệnh, mất đi sự tin tưởng. Thấy các tướng bực dọc và không hài lòng, Tư Mã Ý đành nói, nếu các ngươi muốn đánh, hãy đợi ta tâu với thiên tử, rồi sẽ cùng ra đánh giặc. Nói xong, Tư Mã Ý gửi thư cho Ngụy Chủ rằng, thần chỉ là một chức trách nhỏ, chiếu chỉ ra lệnh giữ thành vững không đánh, để đợi quân thục tự nhiên phải tan. Nhưng nay Gia Cát Lượng đã gửi khăn yếm, coi thần như đàn bà. Thần lấy làm sỉ nhục lắm. Thần kính tâu trước với bệ hạ, xin liều một trận đại chiến để báo ơn triều đình và rửa sạch cái xấu hổ này. Vua Ngụy là Tào Tuấn xem xong, hỏi các tướng, Tư Mã Ý trước đây đã xin giữ thành không đánh, nay lại dâng biểu xin đánh, là có ý gì? Vệ úy là Tân Tỷ tâu rằng, Tư Mã Ý vốn không có ý muốn đánh. Đây là Gia Cát Lượng sỉ nhục các tướng, khiến họ căm tức, nên Tư Mã Ý mới dâng biểu lên, có ý muốn cầu chiếu chỉ để trấn an các tướng mà thôi. Tào Tuấn nhận thấy điều này hợp lý, bèn sai Tân Tỷ cầm cờ tiết đến trại Vị Bắc truyền lời dụ rằng không được ra đánh. Nếu ai dám nói đến việc đánh sẽ bị ghép vào tội trái chiếu chỉ của vua. Các tướng đều phải tuân theo. Gia Cát Lượng nhận được tin liền nói, Tư Mã Ý vốn không dám đánh, việc xin đánh chỉ là để thị oai với chúng ta. Có câu rằng, tướng ở ngoài dù vua có chỉ thì vẫn có thể không nghe. Lẽ nào cách xa nghìn dặm mà phải xin lệnh để đánh? Vì Tư Mã Ý nhân các tướng tức giận, nên mượn ý của Tào Tuấn để trấn an các tướng và truyền lời ra để quân thục sinh sự chậm trễ. Sau đó, Gia Cát Lượng bị bệnh và qua đời, quân thục phải rút về. Dù Gia Cát Lượng được xem là không có đối thủ, nhưng Tư Mã Ý đã dùng sự nhẫn nại to lớn của mình để đánh bại đại quân của Gia Cát Lượng. Tào Tháo trong Tam Quốc được mọi người nhớ đến với hình ảnh gian hùng, bạo ngược và đa nghi. Tuy nhiên, thực tế Tào Tháo là người mạnh nhất thời Tam Quốc, không chỉ vì tài năng quân sự, mà còn vì có tâm đại nhẫn và biết trọng dụng tài năng. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, Lễ Hoành đã chửi rủa Tào Tháo rất thậm tệ, nhưng Tào Tháo vẫn giữ bình tĩnh, nhẫn nại và dung thứ cho sự hỗn láo của Lễ Hoành, còn đưa ông ta an toàn về chỗ lưu biểu ở Kinh Châu. Khi Viên Thiệu tấn công, Tào Tháo đã giúp viết 3 bài hịch, mắng chửi 3 đời tổ tông của Tào Tháo. Sau này, khi Trần Lâm rơi vào tay Tào Tháo không những không giết ông mà còn ban cho trọng trách. Đây chính là tâm đại nhẫn mẫu mực của các bậc vĩ nhân, và cũng chính vì vậy mà xung quanh Tào Tháo luôn có những quan văn võ tài giỏi. Tào Tháo xứng đáng là kẻ mạnh nhất Tam Quốc. Tôn Quyền, theo đánh giá của Tam Quốc Chí, là người khôn ngoan, nhẫn nhục, trọng dụng hiền tài, ưa chuộng mưu kế và có khả năng nhẫn nại đáng nể. Ông có tài năng và trí tuệ của một bậc anh hùng. Nhờ vậy, Tôn Quyền đã kiểm soát được vùng Giang Đông, tạo thành thế chân vạc vững chắc. Từ khi còn trẻ, Tôn Quyền đã có chí lớn. Năm 15 tuổi, khi Giang Đông lâm nguy và anh trai Tôn Sách thất bại và qua đời, Tôn Quyền đã kế thừa và ổn định được Giang Đông, mưu đồ bá nghiệp. Tôn Quyền đã đánh bại quân của Tào Tháo trong trận Xích Bích nổi tiếng, chia 3 thiên hạ. Ông còn dùng mưu kế để đánh thắng Quan Vũ và ngăn chặn sức mạnh của quân Thục trong trận Di Lăng. Dù chỉ dựa vào một góc Giang Đông, Tôn Quyền vẫn có thể chia 3 thiên hạ nhờ vào chữ nhẫn. Sau khi thắng trận Xích Bích, Tôn Quyền đã thu được thành quả lớn, hình thành cục diện Tam Quốc. Tuy nhiên, thế lực của Lưu Bị đã nổi lên. Để kiềm chế Lưu Bị, Tôn Quyền đã tiếp tục xưng thần với Tào Tháo cho đến năm 220 khi Tào Tháo qua đời. Khi thực lực của Tào Ngụy suy yếu, Tôn Quyền đã đoạt được Kinh Châu để bảo toàn đất Ngô và kiềm chế Lưu Bị. Dù lúc này người dân Đông Ngô coi Tôn Quyền là mất thể diện, ông vẫn tiếp tục xưng thần với Tào Phi khi ông chính thức đăng cơ và rời đô đến kiến nghiệp. Tôn Quyền trở thành vị đế vương có thời gian tại vị lâu nhất và tuổi thọ cao nhất thời Tam Quốc, chứng tỏ ông là người có trí tuệ và nhẫn nại vĩ đại nhất. Lưu Bị, dù không có thực lực mạnh mẽ nhất và xuất thân kém cỏi, đã cùng Quan Vũ, Trương Phi và Gia Cát Lượng nhờ vào sự kiên nhẫn và mưu lược của mình chia 3 thiên hạ. Sự thành công của Lưu Bị chủ yếu dựa vào tính cách và cơ mưu của ông. Đặc điểm lớn nhất của Lưu Bị là khả năng nhẫn nại và che giấu mình.
Trong khi không có thực lực, ông chỉ có thể giữ hình tượng một ông già tốt bụng, trọng nhân tài, tình nghĩa, yêu thương và bảo vệ thuộc hạ. Lưu Bị đã đầu quân cho Lưu Yên, Lưu Trực, Lão Bố, Tào Tháo và Viên Thiệu. Dù biết rõ rằng những người này đều có mục đích riêng và sẽ gặp mai phục, Lưu Bị vẫn kiên nhẫn, giấu mình và xử lý mọi việc một cách đại lượng. Cuối cùng, ông đã có được mỹ nhân và phục hồi nhà Hán. Hán Hiến Đế là người chịu đựng nhiều nhất và cay đắng nhất trong việc bảo tồn nhà Hán. Để bảo tồn triều đại đang suy yếu, ông đã phải nhẫn nhục suốt 36 năm, chịu đựng sự áp bức của Hà Tiến, Đổng Trác và Tào Tháo, mất cả quý phi, hoàng hậu và quốc cữu. Cuối cùng, ông vẫn bị Tào Phi ép phải chết. Hán Hiến Đế có thể được coi là người chịu đựng cay đắng nhất thời kỳ Tam Quốc. Giả Hủ, mưu sĩ nổi tiếng, là khai quốc công thần của Tào Ngụy và là mưu sĩ được Tào Tháo tín nhiệm nhất. Dù ông có khả năng tính toán không sai sót, trước trận Quan Độ, sau khi theo Trương Tú đầu quân cho Tào Tháo, ông không chủ động đưa ra mưu kế nữa. Nếu không phải Tào Tháo hỏi, ông không bao giờ lên tiếng. Ông nhẫn nhục, giữ kín trí tuệ của mình, đóng cửa không kết giao với quan lại khác và con cái ông cũng không kết hôn với gia đình quyền quý. Trong thời loạn thế, Giả Hủ được tôn trọng vì khả năng nhẫn nại và bảo toàn gia đình. Ông có thể xem là người thông minh và trí tuệ nhất thời kỳ Tam Quốc. Năm 1281, khi nhà Trần đang có sự biến động, vua Trần Thái Tông đã qua đời và Trần Thánh Tông nhường ngôi cho con là Trần Nhân Tông. Nhà Nguyên cử lễ bộ thượng thư Sài Thung cùng 1000 quân hộ tống sang Đại Việt. Sài Thung đến kinh thành, tỏ ra kiêu ngạo, cưỡi ngựa thẳng vào cửa thành mà không xuống ngựa, dùng roi đánh vào mặt quân lính canh gác, khiến họ bị thương. Sài Thung trách vua Trần vì không sang Thiên Triều để triều cống, yêu cầu vua Trần phải đến nhà Nguyên để dâng lễ và cống vật. Vua Trần đã sai Trần Quang Khải đến sứ quán tiếp Sài Thung, nhưng Sài Thung nằm khểnh không ra tiếp. Khi Trần Quang Khải vào trong phòng, Sài Thung vẫn không dậy tiếp. Khi biết Trần Quốc Tuấn xin được tiếp Sài Thung, ông liền vái chào và mời Quốc Tuấn ngồi uống trà. Quốc Tuấn đã cải trang thành một nhà sư, khiến Sài Thung phải tiếp. Trong buổi tiếp kiến, khi Sài Thung nhận ra người đối diện là ai, ông ra hiệu cho lính hầu lấy mũi tên đâm vào đầu Trần Quốc Tuấn, khiến ông bị chảy máu. Dù rất đau, Trần Quốc Tuấn vẫn nhẫn nại, điềm nhiên nói chuyện như không có chuyện gì xảy ra. Ông biết Đại Việt đang ở thế yếu nên chủ động hòa hoãn nhằm trì hoãn cuộc chiến với nhà Nguyên, để Đại Việt có thêm thời gian chuẩn bị lực lượng. Nhờ vậy, phải đến 4 năm sau, quân Nguyên mới đem binh sang xâm lược Đại Việt. Lúc đó, lực lượng quân ta đã mạnh mẽ hơn và đủ sức chống lại giặc. Trần Quốc Tuấn sau này trở thành Hưng Đạo Đại Vương, được lưu danh sử sách khi chỉ huy quân đội đánh bại quân Nguyên Mông 2 lần, lần nào cũng giành chiến thắng, khiến quân Nguyên phải tâm phục khẩu phục và không dám xâm lược nước ta thêm lần nào nữa. Lâu Sư Đức, triều đại nhà Đường. Có một người em trai được bổ nhiệm làm quang thứ sứ ở Đại Châu. Người em trai này rất háo thắng. Trước khi đi nhận chức, Lâu Sư Đức dặn dò em trai rằng vì cả hai đều được quốc gia ân sủng, sẽ có người ghen ghét đố kỵ. Nếu có người nhổ nước bọt vào mặt em trai, chỉ cần đi qua mà không phản ứng là xong, đừng làm gì để tránh phiền phức. Tuy nhiên, Lâu Sư Đức lo lắng rằng khi người ta nhổ nước bọt vào mặt, nếu em trai lao đi thì chứng tỏ bất mãn và có thể khiến họ tức giận hơn. Ông khuyên em trai nên cười nhẫn nhịn và để nước bọt tự khô. Về sau, câu thành ngữ thoa diện tự kiến nước bọt, để nước bọt tự khô trên mặt, trở thành nổi tiếng ở Trung Hoa, chỉ ra rằng khi bị nhục mạ nên nhẫn nại tuyệt đối, không phản kháng. Lâu Sư Đức từng tiến cử Địch Nhân Kiệt làm tể tướng, nhưng Địch Nhân Kiệt không hiểu. Khi Địch Nhân Kiệt lên làm tể tướng, thường xa lánh võ tướng, Võ Tắc Thiên hỏi Địch Nhân Kiệt về Lâu Sư Đức, và Địch Nhân Kiệt thừa nhận không biết rõ về ông. Võ Tắc Thiên lấy ra tấu trình của Lâu Sư Đức cho Địch Nhân Kiệt xem. Địch Nhân Kiệt thở dài, cảm thấy mình thua xa Lâu Sư Đức về sự khoan dung và nhẫn nại. Trình Di từng nói, nhẫn nại với những việc người thường không thể nhẫn, khoan dung với việc người thường không thể khoan dung, chỉ có bậc trí huệ mới làm được. Lâu Sư Đức, với phẩm chất cao thượng và sự nhẫn nại hơn người, được ghi nhận trong sử sách văn hóa Trung Hoa. Chu Du, mặc dù tôn trọng và kính trọng Tôn Quyền như huynh trưởng, luôn giữ sự khiêm tốn và không kiêu ngạo. Dân chúng Dương Châu coi Chu Du và Tôn Sách là những nhân vật anh tuấn. Trong Tam Quốc Chí, tác giả Trần Thọ viết Chu Du là người biết dùng người, có tướng mạo cao gầy, tính cách cởi mở, khoáng đạt và khiêm tốn.
Mặc dù Trình Phổ nhiều lần vũ nhục Chu Du, nhưng Chu Du vẫn giữ thái độ khoan dung và nhẫn nhịn. Cuối cùng, Trình Phổ đã thay đổi quan điểm về Chu Du, coi ông như một người bạn quý báu. Qua điển cố này, có thể thấy rằng sự nhẫn nhịn có thể biến mâu thuẫn thành hòa bình và bao dung người khác sẽ giúp giải quyết mọi xung đột. Vào thế kỷ thứ 2 trước công nguyên, triều đại phong kiến Tần là triều đại đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc xây dựng vạn lý trường thành. Tuy nhiên, do chế độ hà khắc, triều đại Tần chỉ tồn tại trong 15 năm trước khi bị lật đổ bởi phong trào khởi nghĩa nông dân. Trong cuộc khởi nghĩa này, đã xuất hiện nhiều nhân vật anh hùng kiệt xuất, trong đó Hàn Tín là một người nổi bật. Hàn Tín, người đời biết đến như một thống soái quân sự nổi tiếng ở Trung Nguyên, xuất thân từ tầng lớp bần hàn và mồ côi cha mẹ từ nhỏ. Trước khi lập nên chiến công, Hàn Tín không biết buôn bán và không muốn làm ruộng, lại không có tài sản gì. Cuộc sống rất khó khăn và thường xuyên bị kỳ thị. Một ngày nọ, Hàn Tín quen biết với một quan chức địa phương và thường đến nhà quan chức này để ăn cơm. Vợ của viên quan không ưa Hàn Tín nên cố tình dọn cơm sớm. Khi Hàn Tín đến mà không còn cơm ăn, ông quyết định không qua lại với viên quan này nữa. Để kiếm miếng ăn, Hàn Tín đành phải đi câu cá ở sông Hoài. Một bà già giặt quần áo ở bờ sông thấy Hàn Tín không có cơm ăn, bèn chia thức ăn của mình cho ông. Hành động này kéo dài nhiều ngày và Hàn Tín rất cảm động. Ông hứa với bà già rằng sau này sẽ báo đáp bà. Nhưng bà già tức giận nói cháu là người đàn ông không tự lo cho mình được. Bà thấy cháu đáng thương nên mới cho cháu cơm ăn. Cháu không cần báo đáp bà. Hàn Tín cảm thấy xấu hổ và quyết chí phải làm nên sự nghiệp. Ông chăm chỉ nghiên cứu phép dùng binh và luyện tập võ nghệ, tin rằng mình sẽ có cơ hội phát triển. Khi phong trào khởi nghĩa chống triều đại Tần nổ ra, Hàn Tín liên tục lập công và trở thành tướng tài của Lưu Bang, người sáng lập nhà Hán với danh hiệu Hán Cao Tổ. Nếu không có tâm đại nhẫn, Hàn Tín có thể đã bị lạc lối trong việc theo đuổi sự nghiệp. Câu chuyện về Hàn Tín cho thấy sự nhẫn nhịn và bao dung có thể giúp một người thành công và giữ gìn hòa bình. Tương tự, ở triều đại Chiến Quốc, Liêm Pha, một tướng quân xuất thân bần hàn, bất mãn với việc Lạn Tương Như được phong chức cao hơn mình, dù Tương Như chỉ dựa vào mưu lược. Liêm Pha công khai chỉ trích và tìm cách làm nhục Tương Như. Tương Như biết được Liêm Pha không hài lòng, thường tránh mặt Liêm Pha và không tranh cãi. Một hôm, khi Liêm Pha gặp Tương Như trên đường và chỉ trích sự nhẫn nhịn của ông, Tương Như giải thích rằng sự nhẫn nhịn và làm việc vì lợi ích của quốc gia là quan trọng hơn lòng tự ái cá nhân. Sự bao dung và đại nghĩa của Tương Như đã khiến Liêm Pha nhận ra lỗi lầm của mình. Liêm Pha sau đó đến nhà Tương Như để xin lỗi, và từ đó hai người trở thành bạn bè, cùng giúp nước Triệu trở nên mạnh mẽ hơn. Giai thoại này được gọi là tướng tướng hòa, minh chứng cho việc sự nhẫn nhịn và bao dung không chỉ giúp duy trì hòa bình, mà còn góp phần xây dựng sự nghiệp và giữ gìn sự thịnh vượng cho quốc gia. Lý Mục là danh tướng nước Triệu vào thời Chiến Quốc. Trong thời kỳ này, quân Hung Nô thường xuyên tràn vào biên giới nước Triệu để cướp bóc. Khi quân Triệu đánh đuổi được quân Hung Nô ở một nơi thì chúng lại tấn công ở nơi khác. Do đó, quân Triệu không có cách nào ngăn chặn hiệu quả. Lý Mục được giao nhiệm vụ đóng quân ở vùng biên giới để ngăn chặn quân Hung Nô. Ông đã đưa ra kế sách vườn không nhà trống, tức là nhẫn nhịn và cố thủ trong thành, không đánh trả quân Hung Nô. Lệnh cấm tham chiến là nghiêm ngặt và ai vi phạm sẽ bị xử lý theo quân lệnh. Quân Hung Nô đến, dù không bị đánh đuổi, nhưng vì gặp phải tình trạng vườn không nhà trống nên không thể cướp bóc được và phải rút lui. Triệu Vương cho rằng Lý Mục hèn nhát và không chịu chiến đấu nên đã nhiều lần nhắc nhở ông, nhưng Lý Mục vẫn vờ như không nghe thấy. Triệu Vương quyết định thay tướng khác và giao quân cho người mới. Tuy nhiên, kết quả là quân Hung Nô nhờ quen thuộc địa hình và biết cách tập kích đã đánh bại quân Triệu. Cuối cùng, Triệu Vương phải phục chức cho Lý Mục để tiếp tục công việc ngăn chặn quân Hung Nô. Lý Mục ra điều kiện không được can thiệp vào kế sách của ông. Ông tiếp tục thực hiện kế sách cũ, giữ nguyên chiến lược vườn không nhà trống và không giao chiến. Sau vài năm, quân đội của Lý Mục đã có 300 chiến xa, 13.000 chiến mã, 100.000 binh sĩ và 10.000 cung thủ. Quân Hung Nô không biết về sức mạnh thực sự của quân Triệu. Sau nhiều năm chỉ cướp bóc mà không gặp phải sự chống trả, quân Hung Nô đã trở nên chủ quan và khinh địch. Khi sĩ khí của quân Hung Nô lên cao, Lý Mục đã chủ động tấn công họ.
rồi giả vờ thua trận, vứt bỏ toàn bộ vũ khí và bỏ chạy. Quân Hung Nô, chủ quan, đã dồn toàn bộ kỵ binh để đuổi theo quân Triệu và rơi vào trận phục kích do Lý Mục chuẩn bị sẵn. Hai cánh quân của Lý Mục đã đánh bại quân Hung Nô, khiến họ không còn dám cướp bóc nữa. Từ câu chuyện của Lý Mục, chúng ta thấy rằng sự nhẫn nhịn và kiên trì có thể giúp đạt được thành công lớn. Một câu chuyện tương tự là của Việt vương Câu Tiễn, người nổi tiếng với câu thành ngữ nếm mật nằm gai. Sau khi bị thất bại, Câu Tiễn đã kiên trì chịu đựng khổ cực trong suốt nhiều năm, nếm mật đắng và chịu đựng nhục nhã. Ngô vương Hạp Lư tấn công nước Việt nhưng bị đánh bại và tử trận. 2 năm sau, con trai của Hạp Lư, Phù Sai, dẫn quân đánh bại nước Việt và bắt Câu Tiễn về nước Ngô để hầu hạ Ngô vương. Một ngày nọ, Ngô vương bị bệnh và Câu Tiễn đã chủ động nếm phân của Ngô vương để chứng minh rằng tình trạng sức khỏe của Ngô vương không có vấn đề gì. Sau 3 năm, Ngô vương Phù Sai cho phép Câu Tiễn trở về nước Việt. Khi trở về, Câu Tiễn vẫn sống cuộc sống khổ cực như khi còn ở nước Ngô và còn tỏ ra kiên nhẫn hơn. Ông chăm sóc dân chúng, huấn luyện binh sĩ và treo túi mật đắng bên cạnh để nhắc nhở mình về sự nhẫn nại. Sau 22 năm kiên trì, Câu Tiễn cuối cùng đã bình định nước Ngô và được tôn làm bá chủ, đồng thời trả lại những vùng đất bị chiếm cho các nước khác. Nếu các bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn nút thích, chia sẻ và đăng ký kênh audio Cổ Nhân để không bỏ lỡ những video tiếp theo về các triết lý sống, bài học cuộc đời và những giá trị trường tồn. Hãy cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp giúp cuộc sống trở nên ý nghĩa và tràn đầy hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.